Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video trước, mình đã hướng dẫn các bạn cách cài đặt OpenAPI Generator CLI và Generate Code cho phần server, sử dụng một API spec mà mình đã định nghĩa ở địa chỉ GitHub của mình. Việc cài đặt và sử dụng OpenAPI Generator CLI thật sự chỉ dành cho những bạn muốn generate code cho các ngôn ngữ khác Java. Nếu các bạn sử dụng Java và Maven, các bạn có thể sử dụng một Maven plugin ở địa chỉ này, ở địa chỉ GitHub này để generate code cho project của mình. Cụ thể như thế nào? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này, mình đã tạo mới một Maven project như các bạn thấy. Để làm ví dụ cho video này, mình cũng sẽ sử dụng lại API spec mà mình đã định nghĩa ở địa chỉ GitHub của mình. Mình đã clone cái API spec này về máy local của mình. Thì bây giờ mình sẽ copy nội dung của API spec này vào project của mình. Mình sẽ copy tập tin API.yaml trước. Mình sẽ tạo mới một thư mục tên là API nằm ở thư mục src main result. Mình sẽ copy tập tin YAML vào và mình cũng sẽ copy các thư mục component vào. Như vậy là mình đã copy cái nội dung của API spec vào cái project ví dụ của mình. Bây giờ để khai báo sử dụng OpenAPI Generator Maven plugin thì mình sẽ mở tập tin BOM lên. Mình sẽ thêm thẻ build vào. Sau đó là sẽ là thẻ plugin. Và mình sẽ thêm cái plugin của OpenAPI Generator Maven plugin vào. Để kiểm tra latest version của plugin này, các bạn có thể vào Maven repository, search Maven plugin này và kiểm tra latest version. Ở đây các bạn thấy là nó version latest version là 7.16.0. Mình đã bỏ vào tập tin BOM của Maven project của mình rồi. Để generate code sử dụng OpenAPI Generator Maven plugin thì các bạn sẽ sử dụng một cái goal được định nghĩa trong Maven plugin này. Chúng ta sẽ khai báo thẻ execution trước. Trong này nó sẽ có một cái execution là với cái goal là generate với goal là generate nhé các bạn. Kiểm tra cái plugin OpenAPI Generator thì các bạn sẽ thấy nó sẽ có hai cái goal là generate và hub. Thì chúng ta sẽ khai báo sử dụng cái goal là generate. Để plugin này generate theo đúng mong muốn của mình thì chúng ta sẽ có một số configuration cho plugin này. Nếu các bạn kiểm tra cái thông tin về configuration của cái plugin này trên địa chỉ GitHub của nó, các bạn sẽ thấy có rất nhiều cái configuration ở đây. Để làm ví dụ thì cho cái ví dụ trong cái video này thì mình sẽ sử dụng một số configuration như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ cần phải khai báo configuration trước. Đầu tiên là chúng ta sẽ khai báo đường dẫn tới tập tin API spec mà mình đã copy vào project.
chúng ta sẽ sử dụng cái thẻ là input spec và trỏ cái đường dẫn tới tập tin API này. Các bạn có thể sử dụng cái biến property project idea là nó tỏ thông tin đến thư mục root của project. Sau đó chúng ta sẽ vào src main resource API và API.yaml. Đây là đường dẫn tuyệt đối tới tập tin API spec. Tiếp theo chúng ta sẽ định nghĩa cái artifact ID và group ID cho generated project. Nên là chúng ta sẽ sử dụng cái property là artifact ID tên là open. Chúng ta có thể sử dụng cái project name. Group ID các bạn có thể sử dụng group ID các bạn có thể sử dụng là mình sẽ sử dụng là com hướng dẫn Java open API. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ định nghĩa cái generator. Ở trong video trước mình đã giới thiệu với các bạn về các cái generator. Thì trong video này mình đã sử dụng generator Spring, thì mình sẽ sử dụng lại cái generator này. Chúng ta sẽ sử dụng thẻ generator để định nghĩa và truyền cái generator name là string để generate project theo sử dụng string framework. Tiếp theo chúng ta sẽ định nghĩa các cái package để định nghĩa các cái package cho các cái controller class. Chúng ta sẽ sử dụng cái thẻ là API package. Mình sẽ sử dụng là com hướng dẫn Java Open API web và cái package cho các cái DTO, cái request response thì mình sẽ sử dụng cái thể là module package. Và mình cũng sẽ định nghĩa cái giá trị cho cái package là com hướng dẫn Java Open API DTO. Một cấu hình khác chúng ta cần phải mình sẽ sử dụng đó là một cái config option. Một cái config option mình sẽ sử dụng delegate button để generate source code. Delegate button này nó sẽ khi mà generate source code nó sẽ tách biệt giữa interface và implementation, giúp chúng ta có thể dễ dàng implement cho business logic cho các endpoint. Tiếp theo chúng ta sẽ cần phải khai báo thêm một cái config đó là use string boot 3 để Maven Open API Generator Maven Login Generate Source Code để chúng ta sử dụng string boot 3 thay vì mặc định là string boot 2 các bạn nhé. Ok, như vậy là mình đã còn một cái thể khác là output. Thì mặc định thì Maven Open API Generator Maven Login sẽ generate source code trong thư mục target của project. Ví dụ như là bây giờ mình sẽ thử mình thử generate cái source code trước để xem nó source code nó được generate ở đâu các bạn nhé.
Thì mình sẽ để chạy cái này các bạn có thể chạy clean trước, sau đó chạy compile thì generator cái này là generator name, không phải là generator name. Ok, mình sẽ chạy compile thì login OpenAPI generator Maven login sẽ tự động chạy và generate số code cho chúng ta. Đó, sau khi mà chạy xong thì các bạn kiểm tra thư mục target của project, các bạn sẽ thấy OpenAPI generator Maven login đã generate số code cho chúng ta ở thư mục generated source OpenAPI, và các bạn sẽ check kiểm tra, các bạn sẽ thấy các cái class được generate ở thư mục nằm trong thư mục này. Bạn thấy web, controller nè, các resource nè. Đó, nó sẽ được generate ở trong thư mục này. Nhưng thông thường thì chúng ta sẽ generate số code nằm ở thư mục nằm ở thư mục root của project luôn, để chúng ta có thể sử dụng và implement cái business logic và chạy cái ứng dụng. Nên các bạn có thể khai báo thêm một cái thể là output nằm ở thư mục với giá trị là chấm, để nó generate số code ở thư mục root của project. Một lưu ý cho trường hợp này thì khi mà generate số code thì OpenAPI Maven Generator Maven login sẽ generate cả tập tin BOM và cả tập tin application.roty. Thì để tránh bị ghi đề vào nội dung tập tin BOM mà chúng ta đã định nghĩa ở đây, thì các bạn hãy backup cái nội dung của tập tin này ra bên ngoài, tập tin BOM này ra bên ngoài. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ignore regenerate cái tập tin bom.xml này sau, nhưng mà hiện tại các bạn hãy backup trước. Sau đó các bạn sau khi mình đã định nghĩa cái output là nằm ở thư mục root project thì chạy lại cái comment để mà generate, thì các bạn sẽ thấy nó OpenAPI Generator Maven Login đã generate hết tất cả những cái class của mình nằm trong thư mục root project, và nó nằm cho class Java thì nó nằm ở thư mục src main Java. Cho anh thấy có thư mục src main resource thì nó cũng generate cái tập tin application.roty và một tập tin OpenAPI .yaml. Nó lấy nội dung từ tập tin API.yaml mà mình đã copy trước đó. Nếu mà các bạn kiểm tra cái nội dung của tập tin bom.xml thì các bạn sẽ thấy nó bị override lại. Bạn thấy nó sử dụng string 17 thay vì Java 17 thay vì Java 25 như mình đã khai báo cho project ở lúc đầu. Nó sử dụng Spring Boot Starter là 3.1.3 đó, và mình sử dụng một số cái dependency như Spring Starter Web nè. Đây liên quan đến cái Swagger. Một số cái dependency mà các bạn có mà OpenAPI Generator Maven Login đã generate cho chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ copy lại. Đầu tiên chúng ta sẽ ignore cái việc regenerate lại tập tin bom.xml
XML hoặc là application.vt, bởi vì trong quá trình phát triển ứng dụng thì chúng ta sẽ có những cái modification, những chỉnh sửa trong tập tin này, thì chúng ta sẽ không muốn OpenAPI Generator Maven Login nó regenerate lại tập tin này. Thì để ignore cái việc regenerate này, các bạn hãy mở tập tin .openAPI Generator ignore trong thư mục của project và thêm tập tin bom.xml và cả nội dung cả tập tin application.property ở trong thư mục rcmain resource application.property. Đó thì những lần generate lại source code trong tương lai thì OpenAPI Generator Maven Login nó sẽ không có generate lại nội dung của hai tập tin này, application.property và bomb.xml. Bây giờ mình sẽ trong phòng build này mình sẽ copy lại định nghĩa của OpenAPI Generator Maven Login. Mình sẽ copy lại và copy ở đây. Mình sẽ format lại cái nội dung của tập tin bomb này một xíu. Đó. Ok. Bây giờ với các bạn clean và compile lại cái project thì các bạn sẽ thấy đó, OpenAPI Generator đã Maven Login ra generate lại đó. Bây giờ nếu các bạn chạy nói thêm về cái generated source code thì ở đây nó generate cho chúng ta một cái Spring Boot application, và các bạn có thể sử dụng cái class này để chạy cho Spring Boot application. Bây giờ mình sẽ chạy ứng dụng lên để xem kết quả như nào. Đó, các bạn thấy sau khi generate thì chúng ta có thể chạy Spring Boot lên luôn, Spring Boot application lên luôn. Bây giờ các bạn ở đây nó đang chạy ở bọt là 8081, thì các bạn có thể đi đến cái địa chỉ localhost 8081. Đó, thế bạn sẽ thấy cái Swagger nó được hiển thị. Đây là toàn bộ những cái endpoint mà mình đã định nghĩa trong cái tập tin OpenAPI Spec, và sau khi mà chúng ta sử dụng OpenAPI Generator Maven Login để generate thì mình đã start được ứng dụng của mình lên, và chạy được đã chạy được các cái endpoint mà mình đã định nghĩa. Ở đây OpenAPI Generator Maven Login nó chỉ generate cái phần API thôi, mình chúng ta phải add thêm phần implementation cho từng cái endpoint. Chúng ta mình đã sử dụng cái delegate pattern để generate source code, nên các bạn sẽ thấy trong thư mục này nó sẽ có một cái tập class interface là student API delegate. Các bạn cần phải implement cái interface này để thêm business logic cho từng cái endpoint. Ví dụ như là mình sẽ thêm một cái class là mình thêm một cái kịch trước implement, sau đó mình sẽ add một cái class là student API delegate implementation mình sẽ declare nó với là annotation service của Spring, thì mình sẽ khai báo nó là implement cái delegate student API delegate interface. Các cái endpoint này nó được generate sử dụng default method, nên các bạn muốn implement interface nào, implement endpoint nào thì có thể
Aura là cái method đó. Ví dụ như mình muốn implement cái endpoint là get student by ID, mình sẽ Aura là cái method này. Theo đó mình sẽ thêm một số cái uh, implementation trong cái nội dung này. Ví dụ như là mình sẽ sử dụng ở đây, nó sẽ response nó sẽ là get student by ID response. Mình sẽ trong cái response này mình sẽ check process nó là true. Mình sẽ định nghĩa một cái student student chấm ID đi, mình sẽ định một student chấm code đi, mình sẽ là 1 2 3 student chấm name đi, mình sẽ định nghĩa nó là thân. Sau đó mình sẽ add cái student này vào response. Sau đó mình sẽ return lại cái data này, cái response này, response entity, ok response, ok. Đó thì các bạn thấy việc chúng ta chỉ là implement cái interface student API delegate và thêm business logic vào. Ở đây để cho đơn giản thì mình sẽ thêm đơn giản mình build đối tượng response và mình return lại thôi. Thì trong các bài toán thực tế thì các bạn có thể sử dụng connector database rồi lấy thông tin này nọ. Bây giờ các bạn chạy lại cái ứng dụng này. Sau đó các bạn đi đến cái nếu mà các bạn request tới cái endpoint là API thì mình đây này, mình API student API 1 thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, cái này là message true và data của thông tin của sinh viên, nhưng mình đã implement trong cái đoạn code này. Đó. Như vậy là trong video này mình đã hướng dẫn các bạn cách sử dụng OpenAPI Generator Maven Login để generate số code cho à, một cái Maven project. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.